Em trêu chị, có phải là quả dưa hấu đâu, kiểu chocola dưa hấu đúng không? Em mang cho chị xem một cùng nè. Ây da, làm gì bỏ quá, làm gì có quả dưa hấu đâu mà bé đi đây. Bố mình mới mua cho mình một đĩa dưa hấu này, chắc ăn ngon lắm đây. À đúng rồi, chị đóng đến đây. Ở bên nhà của NASA. Giật ca mình. Ủa cái gì vậy? Mình đâu có biết đâu. Wow, sao lại có dưa hấu bé tí bé tẹo thế này á? Một miếng hết luôn. Ngồi đây. Uầy, ở đâu đấy? Bố mua cho em đó. Em vừa đi vặt xong. Bố mua à? Nhưng mà cái quả dưa hấu này á, một miếng. Mồm chị rộng đi, hai miếng. Mất một quả đều á. Nó bé thế nhỉ? Bác phải nhá. Ui, mà nó đỏ thế này á? Wow. Ui, dưa hấu đây, đỏ thế. Này, em dạy chị bác à. Em trêu chị, có phải là quả dưa hấu đâu, kiểu chocola dưa hấu đúng không? Em mang cho chị xem một cùng nè. Ây da, làm gì bỏ quá, làm gì có quả dưa hấu đâu mà bé đi đây. Bé thôi đi. Gấp thủ nhá. Quá. Wow, sao này? À đấy là nửa miếng đúng không? Nửa quả, đây là cả quả này. Em ăn quả hết cả cái đường nữa. Ngon không? Wow. Một công nhận á, nhìn quả này ăn tiếc nhở. Đẹp như này mà. Sao? Mới em lại mua cho. Em xuống đấy, toàn được ba mua toàn kẹo á, rất là lạ. Ngon đấy. Ngon nhở? Thích lắm. Ừ, nó nhìn như quả lúa. Đầy trong mồm mà. Đúng không? Ngon thật đấy. Ngon. Có nhận sao cái quả bé lắm này. Người ta làm siêu nhỉ. Nhìn này em. Em mà không nói em, chị tưởng thành quả dưa hấu thật đấy. Ủa, người ta làm giả dưa hấu mà đúng không em? Mới mua à? Ô, có mặt chặt cái này. À, chặt đôi ra đúng không? Đó má. Biết nhận. Nhưng mà cái này bé tốt hơn này. Ô, không có. Tôi bỏ quả ai cần không? Quả gì cần hết? Khó quá. Thôi chị bảo nó để dưa hấu ở đây. Đi ra vườn nhà chị. Hôm nay mẹ chị bảo chị ta thu hoạch cà chua. Làm tí nữa chị cho một rổ cà chua mang về nhá. Ừ, còn cái dưa hấu cứ để đây. Cho chị cả đĩa đấy á. Nào, nhà em còn không? Có nhá. Cảm ơn nhá. Ngon lắm. Các bạn ăn tiếp. Em về đây. Ai mua lần đĩa được. Ui dồi ôi, nó ăn nhiều sô-cô-la. Nó nặng. Ai mua lần đĩa được. Mua bán nhá. Xin chào tất cả các bạn. Các bạn xem ủng hộ mình và subscribe cho mình nhé. Hẹn gặp lại.